Bạn đã làm tốt việc cân bằng yếu tố thân, tức là cơ thể vật lý của chúng ta, như là đảm bảo được môi trường ngủ, đảm bảo được cân bằng dinh dưỡng trước khi đi ngủ và đảm bảo được thể xác chúng ta thư giãn hoàn toàn trước khi đi ngủ. Nhưng bạn vẫn mất ngủ, có phải bạn đang bị bệnh? Không hẳn, mà bạn đang gặp vấn đề rất là nghiêm trọng, đó chính là vấn đề về tâm trí và nỗi sợ khiến bạn mất ngủ. Do vậy, hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn phương pháp điều trị mất ngủ không cần dùng thuốc dựa trên nguyên tắc cân bằng thân, tâm, trí, giúp cho bạn ngủ sâu, ngủ nhanh, ngủ ngon và giấc ngủ đạt chất lượng cao nhất. Phương pháp này gồm có 2 bước. Các bạn hãy làm đúng 2 bước này để đạt được một cái giấc ngủ chất lượng, ngủ sâu và ngủ nhanh. Bước thứ nhất là cân bằng yếu tố thể xác, tức là yếu tố thân. Tôi đã chia sẻ cho các bạn trong cái video trước, nó bao gồm hiểu được cơ chế giấc ngủ, biết được nguyên nhân mất ngủ, cân bằng được môi trường ngủ, đảm bảo được dinh dưỡng trước khi đi ngủ và thư giãn cơ bắp trước khi đi ngủ. Tất cả mọi yếu tố này tôi đã chia sẻ trong cái video trước, các bạn có thể tìm và xem lại. Link video tôi để dưới ở phần bình luận. Cái bước số 2 đó chính là bước định tâm kiểm soát trí, giúp trí của chúng ta trở nên thông suốt và khiến bạn dễ dàng đi vào giấc ngủ hơn bằng 2 kỹ thuật chính. Bạn có thể chọn một trong 2 kỹ thuật này để làm, hoặc bạn phối hợp cả 2 cái kỹ thuật này, cái đó tùy vào lựa chọn của bạn. Kỹ thuật thứ nhất đó chính là kỹ thuật tư duy ám thị và xạ tâm thức. Theo nghiên cứu của Đại học Harvard, khi chúng ta thay đổi sự hiểu biết, niềm tin về giấc ngủ, nó sẽ hiệu quả hơn chúng ta sử dụng thuốc an thần trong điều trị mất ngủ. Vậy kỹ thuật này chúng ta làm như thế nào? Chúng ta làm như sau. Khi bạn mất ngủ thì trong cơ thể bạn lúc nào cũng có một cái nỗi sợ hãi mất ngủ, và trong suy nghĩ của bạn lúc nào cũng nghĩ rằng tối nay tôi sẽ khó ngủ và tôi sẽ không ngủ được. Vậy các bạn chỉ cần thay đổi lại lối suy nghĩ này là tối nay tôi sẽ ngủ ngon và tôi ngủ rất ngon. Khi bạn lặp lại suy nghĩ này nhiều lần thì cơ thể của bạn cũng sẽ tự điều chỉnh lại cái việc ngủ cho chính bản thân bạn. Tiếp theo là xạ tâm thức. Vậy việc xạ tâm thức này các bạn làm khi nào? Khi mà các bạn mất ngủ, bạn thao thức vì mất ngủ, thì lúc này bạn không cố gắng ngủ nữa, vì việc cố gắng ngủ chỉ khiến cho bạn mất ngủ nhiều hơn mà thôi. Các bạn hãy ngồi dậy và thực hiện ngay phương pháp xạ tâm thức này bằng cách là các bạn hãy lấy bút và giấy ra, các bạn ghi hết tất cả mọi suy nghĩ ở trong đầu của bạn, ghi hết nỗi sợ hãi, nỗi lo lắng, nỗi rầu rĩ, nỗi thống khổ trong cơ thể bạn ra. Ghi đến khi nào? Ghi đến khi nào tay bạn rã rời, suy nghĩ hết dần, và lúc đó tôi tin chắc rằng bạn cũng sẽ buồn ngủ. Nếu bạn không muốn ghi thì bạn sẽ làm gì? Tôi còn có cách khác cho bạn. Các bạn có thể tâm sự trải lòng mình với người bạn đồng hành, với bạn bè, tâm sự hết mọi thứ ra cho người đồng hành của mình. Nếu bạn không có người đồng hành, không có bạn thì sao? Bạn có thể thực hiện phương pháp độc thoại. Các bạn có thể ngồi và nói những suy nghĩ, những tâm sự trong cái cõi lòng sâu xa của mình ra để mình tự nghe và mình tự thấu hiểu. Và phương pháp đơn giản hơn là các bạn có thể đọc sách. Việc đọc sách này cũng khiến chúng ta chữa lành, và đặc biệt là chữa lành vấn đề mất ngủ. Đó là kỹ thuật tư duy ám thị và xạ tâm thức. Kỹ thuật số 2 trong cái việc định tâm và kiểm soát trí khiến bạn ngủ sâu, ngủ nhanh và giấc ngủ chất lượng, đó là kỹ thuật sử dụng thiền định và yoga trong việc trị liệu mất ngủ. Đây là một cái kỹ thuật mà tôi hay áp dụng cho bệnh nhân của tôi, và bệnh nhân của tôi rất là thích thực hiện kỹ thuật này.
Vậy kỹ thuật này làm như thế nào? Các bạn hãy chú ý lắng nghe thật kỹ. Bước 1, các bạn không ngủ được thì các bạn đừng cố gắng ngủ được, vì việc cố gắng ngủ chỉ làm cho chúng ta mắc ngủ hơn mà thôi. Vì vậy các bạn hãy ngồi dậy và thực hiện ngay động tác cầu nguyện, cầu cho gia đình, cho bạn bè, cho chính bản thân bạn. Việc này giúp làm cho tâm trí bạn ổn định, giúp tâm an ngay từ bước đầu tiên. Khi các bạn cầu nguyện xong thì các bạn chuyển sang bước số 2, đó chính là các bạn thực hiện động tác yoga, tư thế em bé Balasana. Tư thế này sẽ giúp cho bạn thư giãn cơ vùng lưng, tăng cường máu lên não và giảm căng thẳng, giúp các bạn thở sâu hơn. Các bạn hãy làm 2 đến 3 lần. Sau đó các bạn chuyển sang bước 3. Bước số 3, đây là bước định tâm và kiểm soát suy nghĩ bằng thiền định. Đây cũng là bước khó nhất nhưng cũng là bước quan trọng nhất. Các bạn làm được đến bước này thì tôi đảm bảo rằng các bạn sẽ có một giấc ngủ ngon và chất lượng. Bước này làm như sau. Các bạn hãy ngồi thẳng lưng. Sau đó các bạn tập trung vào hơi thở của mình. Các bạn có thể tập trung vào bụng. Tôi thường hướng dẫn bệnh nhân tập trung vào vùng dưới mũi, vùng này các bạn, vùng nhân trung này. Các bạn tập trung vào hơi thở. Khi hít vào và thở ra thì các bạn sẽ thấy một cái luồng khí đi qua vùng nhân trung của mình. Sau đó các bạn dần nhắm mắt lại và quan sát suy nghĩ của mình. Lúc đầu các bạn sẽ cảm thấy rằng là suy nghĩ của chúng ta rất hỗn loạn, đầy tiêu cực, đầy lo lắng và đầy sợ hãi. Và kéo theo đó là nhịp thở của chúng ta cũng rất hỗn loạn. Các bạn cứ quan sát, không để bị cuốn theo các dòng suy nghĩ, không phản xét suy nghĩ. Dần dần thì suy nghĩ nó sẽ trở nên lạc quan hơn, tích cực hơn, và sau đó là hơi thở sẽ chậm lại và đều hơn. Có bạn khi tới bước này đã buồn ngủ và lăn ra ngủ luôn, hoặc có bạn đến bước này rồi mà bạn chưa buồn ngủ được. Nếu các bạn nào đến bước này rồi mà các bạn chưa buồn ngủ mà cảm thấy mỏi lưng và tê hai chân, đặc biệt là những người bị mất ngủ mãn tính và những người mới thường hay bị cái này, thì các bạn hãy chuyển sang bước số 4. Vậy bước số 4 chúng ta vẫn là thiền định, nhưng chúng ta chuyển sang tư thế thiền nằm. Các bạn hãy nhẹ nhàng nằm xuống theo tư thế sát nhất, tư thế Savasana. Các bạn vẫn giữ nguyên cái trạng thái tập trung vào hơi thở và quan sát suy nghĩ của mình. Đến một mức nào đó các bạn cảm thấy suy nghĩ của mình hết hỗn loạn và nhịp thở chậm lại, thì các bạn sẽ cảm thấy tâm mình được an. Có người cảm thấy rằng lúc này mình không còn suy nghĩ hay không còn nỗi sợ hãi nào trong người nữa, và các bạn ngủ luôn không biết thế nào. Nếu đến bước này rồi mà các bạn vẫn chưa ngủ được thì chứng tỏ cái chứng mất ngủ của bạn có nhiều vấn đề cần phải giải quyết. Nhưng các bạn đừng lo, các bạn hãy chuyển sang bước số 5. Khi chúng ta thực hiện tư thế thiền nằm ở bước số 4 là tư thế Savasana, tư thế sát chết. Đâu thì chúng ta cảm thấy mỏi ở vùng lưng, thì chúng ta hãy chuyển sang tư thế Đức Phật. Nhưng chúng ta vẫn phải duy trì sự định tâm, tức là tập trung vào hơi thở và quan sát suy nghĩ. Lưu ý rằng tập trung vào hơi thở và không để suy nghĩ cuốn đi. Sau một thời gian bạn quan sát suy nghĩ, bạn sẽ cảm thấy rằng có một khoảnh khắc là chúng ta không còn một suy nghĩ nào nữa. Cảm giác bình an trở về. Khoảnh khắc này tùy vào mỗi người, có người ngắn, có người dài. Và sau khoảnh khắc này chúng ta cảm thấy thể xác và tâm hồn của chúng ta rất thoải mái và các bạn chìm vào giấc ngủ rất là ngon. Nhưng có những người
mãi mà không đến được cái khoảnh khắc này, mãi mà vẫn không ngủ được, thì các bạn làm gì tiếp theo đây? Các bạn hãy quay lại bước số 4, hãy chuyển sang tư thế sát chết lại, rồi các bạn lặp lại qua bước số 5. Tôi tin chắc rằng là chưa tới 15 ngày thì 80% các bạn đều có một cái giấc ngủ ngon, giấc ngủ chất lượng và cải thiện được tình trạng mất ngủ của mình. Các bạn làm hết tất cả những kỹ thuật tôi nói rồi, nhưng các bạn vẫn không ngủ được. Vậy điều gì đang xảy ra? Các bạn đừng lo, khi các bạn thực hiện kỹ thuật định tâm này mà các bạn không ngủ được, nhưng khi các bạn mở mắt ra thì các bạn cảm thấy cơ thể mình tràn đầy năng lượng, như là cơ thể mới ngủ dậy vậy. Các bạn tràn đầy năng lượng, tâm trí được tỉnh táo và thông suốt. Không tin thì các bạn hãy thử. Trong quá trình thực hiện, nếu có thắc mắc gì hay có vấn đề gì xảy ra trong quá trình này cần được sự tư vấn và giúp đỡ kịp thời, thì các bạn hãy bình luận hoặc nhắn tin để được tư vấn và hỗ trợ kịp thời nhé. Đó là toàn bộ phương pháp cân bằng thân tâm trí, giúp bạn điều trị chứng mất ngủ, giúp bạn có được một giấc ngủ chất lượng, giấc ngủ sâu. Tóm lại, phương pháp này gồm có 2 bước. Bước thứ nhất là cân bằng thân, là các bạn đảm bảo môi trường ngủ, đảm bảo dinh dưỡng trước khi đi ngủ và đảm bảo thư giãn thể xác trước khi đi ngủ. Và bước số 2 là các bạn thực hiện 2 kỹ thuật để cân bằng tâm và trí. Kỹ thuật thứ nhất là kỹ thuật tư duy ám thị và xạ tâm thức, và kỹ thuật số 2 là kỹ thuật định tâm kiểm soát suy nghĩ bằng thiền định và yoga trị liệu. Nếu các bạn thấy bổ ích thì các bạn hãy chia sẻ đến tất cả mọi người mà họ đang cần để điều trị chứng mất ngủ này. Tôi chúc các bạn thành công. Tôi xin cảm ơn và hẹn gặp lại.